Chào mừng các bạn đến với Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện đôi giày cao gót trong suốt của tác giả Bạch Nhật Huyễn Mộng. Một hành trình đầy drama, kịch tính của một cô gái mạnh mẽ đối đầu với những kẻ ghen ghét, bôi nhọ cô chỉ vì một đôi giày. Liệu đôi giày ấy có thật sự là nguyên nhân, hay đằng sau nó là những bí mật đen tối đang chờ được hé lộ? Hãy cùng mình khám phá ngay bây giờ. Chương 1, hàng xóm đáng ghét. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng một đôi giày cao gót trong suốt lại có thể kéo theo một mớ rắc rối kinh khủng đến thế. Chuyện bắt đầu từ một buổi chiều bình thường, khi tôi vừa đi làm về, đôi giày mới tinh còn lấp lánh dưới ánh đèn hành lang. Trong nhóm chat chung cư, chị hàng xóm ở căn 603 nhắn hỏi tôi xin link mua đôi giày ấy. Tôi vui vẻ gửi ngay, còn kèm theo một câu đùa, đi đôi này vào, đảm bảo chị thành nữ hoàng của cả khu. Ai ngờ, cái tin nhắn ấy lại như giọt nước làm tràn ly, khơi mào cho một trận chiến mà tôi không hề mong muốn. Chủ căn 802, một gã đàn ông đầu chọc mà tôi chỉ biết qua vài lần chạm mặt thoáng qua, đột nhiên nhảy vào nhóm chat, giọng điệu cay nghiệt như thể tôi vừa đắc tội với cả dòng họ nhà hắn. Đây chẳng phải giày của mấy con làm nghề kia sao? Hắn viết từng chữ như mũi dao đâm thẳng vào tôi. Phụ nữ các cô sướng thật, chỉ cần nằm ngửa là có tiền, còn đàn ông bọn tôi phải cày cuốc cực khổ. Mà ông trời cũng công bằng, để các cô đến tuổi này vẫn không ai thèm rước. Hay là cô chuyển những căn nhà cho tôi, để cho tôi 3 thằng con trai, tiền lương nộp hết, việc nhà cô làm hết, thì tôi miễn cưỡng lấy cô, cho cô một chỗ dựa. Tôi đọc xong mà bật cười, nhưng không phải vì vui, mà vì tức đến nghẹn họng. Loại người gì thế này? Tôi, một đứa con gái tự tay làm việc, tự kiếm tiền mua căn hộ 801 này, chưa từng dựa dẫm vào ai, vậy mà bị hắn bôi nhọ không thương tiếc. Hắn nghĩ tôi là ai? Một con ngốc để hắn muốn nói gì thì nói sao? Không, hôm nay không cho hắn một trận ra trò, tôi thề không làm người nữa. Nhưng trước khi đáp trả, tôi chợt nhớ lại lần đầu gặp gia đình căn 802, không phải gã đầu chọc, mà là bố mẹ hắn, một cặp vợ chồng già mà tôi từng nghĩ chỉ là những người lớn tuổi khó tính bình thường. Hôm ấy, tôi vừa dọn vào căn 801 được vài ngày, đang xách đồ từ thang máy lên thì bắt gặp họ đứng ở hành lang. Hai ánh mắt dán chặt vào tôi, từ đầu xuống chân, như thể đang định giá một món hàng. Bà lão lên tiếng trước, giọng ngọt ngào nhưng đầy ẩn ý, "Cô gái, nhìn cô có tướng dễ sinh con đấy, có muốn làm con dâu nhà tôi không?" Tôi hơi khựng lại, chưa kịp trả lời thì ông lão bên cạnh đã chen vào, tay vuốt chòm râu lưa thưa, miệng cười để lộ hàm răng vàng khè. "Tôi thấy con bé này ngực cũng to, cháu nội tôi không lo thiếu sữa đâu." Nói xong, ông ta còn liếc xuống ngực tôi, ánh mắt trơ trẽn đến mức khiến tôi nổi da gà. Tôi không phải kiểu người dễ nhịn nhục. "Xin lỗi, tôi không có hứng thú với con trai hai người," tôi đáp, giọng lạnh tanh. Bà lão nghe xong thì đỏ mặt, lập tức phản pháo, "Con trai tôi cô còn chưa gặp, sao dám chê bai?" Tôi liếc họ từ đầu đến chân, cười khẩy, "Con trai mà giống bố mẹ thì chắc chỉ giỏi ăn đòn thôi." Bà lão tức đến mức xông lên định đánh tôi, nhưng ông lão kéo lại, giọng khinh khỉnh, "Bọn tôi là chủ nhà, cô chỉ là đứa đi thuê, không xứng với con trai tôi đâu." Tôi lôi ngay giấy tờ nhà trong túi ra, giơ trước mặt họ, "Xin lỗi, tôi cũng là chủ nhà, mới mua căn hộ tháng trước đấy." Bà lão trợn mắt, lắc đầu không tin, "Cô còn trẻ thế mà mua được nhà, chắc tiền không sạch sẽ gì." Ông lão gật gù đồng tình, lại liếc xuống chỗ nhạy cảm của tôi, ánh mắt bẩn thỉu đến mức tôi chỉ muốn đấm cho ông ta một phát. Tôi nghiến răng, cố kiềm chế cơn giận, con trai hai người vừa vô dụng vừa thích ăn đòn, loại đó có trả tiền tôi cũng không thèm. Rồi tôi quay lưng bước đi, không quên buông một câu cuối, "Cố cả đời mới có được cái nhà, thật không đáng, không như tôi, trẻ mà mua được đứt cả căn hộ." Họ đứng đó, cứng họng, còn tôi thì bước vào thang máy với nụ cười hả hê. Giờ nghĩ lại, chắc chắn họ đã kể lại chuyện này với gã con trai đầu chọc, và đó là lý do hắn nhảy vào nhóm chat để công kích tôi hôm nay. Hắn tưởng tôi là con nhỏ dễ bị bắt nạt, nhưng hắn nhầm rồi. Tôi không phải kiểu người cúi đầu chịu đựng. Hôm nay, tôi sẽ cho hắn thấy bản lĩnh của tôi là thế nào. Tôi hít một hơi thật sâu, mở điện thoại, gõ từng chữ đáp trả, "Chủ căn 802 phải không? Anh là cái gã ba mấy tuổi mua nhà còn phải vét hết tiền của cha mẹ già và tiền cưới của em gái đó hả? Bản lĩnh chẳng có mà oang oang gớm nhỉ, thời gian đi nói xấu người khác không bằng để kiếm tiền đi." Gửi xong, tôi ngồi xuống sofa, khoanh tay chờ xem hắn phản ứng ra sao. Không ngoài dự đoán, hắn lập tức nhảy dựng lên, "Tôi không có tiền hả? Ít nhất tiền của tôi sạch sẽ, không như mấy cô đàn bà, chỉ cần nằm đó là có tiền." Rồi hắn còn thêm một câu khiến tôi suýt phì cười vì độ trơ trẽn, "801 đừng ngại, đến nhà tôi, tối nay tôi cho cô thêm thành tích, biết đâu mua thêm được mấy mét vuông nhà." Tôi đọc mà máu dồn lên não. Hắn không chỉ bôi nhọ tôi, mà còn dám thách thức tôi ngay trên nhóm chat công khai. "Được lắm, gã đầu chọc, mày muốn chơi thì tao sẽ chơi với mày đến cùng." Tôi nhếch môi, gõ tiếp, "Đúng, anh nói đúng đấy, ngày nào tôi cũng quyến rũ một tên nấm kim châm 5 cm như anh. Có giỏi thì tối nay ra đây, tôi chờ." Hắn im lặng vài giây, rồi gửi hàng loạt tin nhắn thoại chửi rủa, giọng gầm gừ như chó dữ. Tôi không buồn mở nghe, chỉ nhếch môi cười, gửi một cái sticker mặt cười châm chọc. Hắn càng tức, càng nhắn nhiều hơn, nhưng tôi chẳng thèm quan tâm. Đối phó với loại người này, càng ít cảm xúc càng tốt. Tôi thích cái kiểu vừa hận vừa bất lực của hắn khi không làm gì được tôi. Nhưng ngay lúc đó,
Chị Lý, người thêm tôi vào nhóm chat, nhắn riêng, em à, đừng chọc vào nhà đó. Chủ nhà cũ bán căn 801 cho em vì không chịu nổi họ mà phải dọn đi đấy. Em là con gái, không ai bảo vệ, nhịn một chút cho yên ổn. Tôi đọc mà chỉ cười nhạt. Nhịn ư? Xin lỗi, từ Như Hồng có trong từ điển của tôi. Chỉ càng nói thế, tôi càng thấy hứng thú. Đối phó với loại rác rưởi như nhà 802, tôi có thừa kinh nghiệm. Tôi tắt điện thoại, nằm xuống giường, nhắm mắt ngủ một giấc thật ngon. Nhưng tôi biết, chuyện này chưa kết thúc. Gã đầu chọc không phải loại người dễ dàng bỏ qua, và tôi cũng vậy. Chương 2, mùi hôi của sự trả thù. Sau trận đấu khẩu trong nhóm chat, tôi tưởng gã đầu chọc căn 802 sẽ biết điều mà im lặng đôi chút. Nhưng không, hắn giống như một con chó hoang bị dồn vào đường cùng, càng điên cuồng, càng bẩn thỉu. Sáng hôm sau, tôi vừa mở cửa chuẩn bị đi làm, một mùi hôi thối xộc thẳng vào mũi khiến tôi suýt nôn ngay tại chỗ. Tôi lùi lại, tay bịt mũi, mắt cay xè. Nhìn xuống sàn, rác thừa vương vãi khắp nơi, từ vỏ chuối thối đến bã kẹo cao su dính nhơm nhớp. Tay nắm cửa nhà tôi còn được trang trí thêm mấy bãi đờm vàng xanh mới toanh, lợn cợn như vừa được nhổ ra từ cái miệng bẩn thỉu của ai đó. Tôi không cần đoán cũng biết thủ phạm là ai. Gã đầu chọc. Loại người như hắn, không đủ bản lĩnh để đấu tay đôi thì chỉ biết dùng mấy trò hèn hạ thế này. Tôi nghiến răng, cơn giận bốc lên ngùn ngụt, nhưng vẫn phải kiềm lại vì giờ đang gấp rút đi làm. Tôi chụp vội vài bức ảnh gửi cho ban quản lý tòa nhà, kèm theo dòng tin nhắn ngắn gọn: kiểm tra camera và xử lý dùm tôi cái này. Rồi tôi gọi ngay một dịch vụ dọn dẹp, trả tiền gấp đôi để họ đến ngay trong sáng nay. Trước khi rời đi, tôi liếc sang cửa căn 802, nhếch môi cười lạnh, mày muốn chơi bẩn? Được, tao sẽ chơi lại với mày. Trên đường đến công ty, tôi không ngừng nghĩ về cách trả đũa. Ban quản lý sau đó nhắn lại, bảo đã kiểm tra camera và xác nhận gã đầu chọc là thủ phạm. Nhưng họ chỉ làm qua loa, yêu cầu hắn xin lỗi tôi rồi cho qua. Xin lỗi? Với cái loại không biết xấu hổ như hắn, lời xin lỗi chẳng khác gì gió thoảng qua tai. Tôi cần thứ gì đó mạnh hơn, cay độc hơn, để hắn biết rằng không phải ai cũng dễ bị bắt nạt như hắn nghĩ. Trưa hôm đó, trong giờ nghỉ, tôi lướt điện thoại tìm kiếm các cửa hàng phân bón trong thành phố. Ý tưởng chợt lóe lên trong đầu, nếu hắn thích mùi hôi, tôi sẽ cho hắn ngập trong cái mùi mà cả đời hắn không quên được. Tôi gọi điện cho một ông chú bán phân bón, giọng tỉnh bơ: "Chú ơi, cháu cần phân để trồng hoa, loại nào hôi nhất, loãng nhất thì càng tốt. Chú có không?" Ông chú cười khà khà qua điện thoại: "Có chứ, cô em. Đây là phân từ nhà vệ sinh Tây Xuyên, xử lý ở độ cao nên mịn màng lắm, mùi thì như gió núi, chỉ cần thổi qua là tràn ngập cả không gian, đảm bảo cô hài lòng." Nghe đến đó, tôi cười thầm trong bụng. Tuyệt, chú giao ngay trong ngày cho cháu nhé, cháu trả thêm tiền. Tôi cúp máy, cảm giác hả hê len lỏi trong lòng. Gã đầu chọc, mày cứ chờ đấy. Sáng hôm sau, cơ hội đến nhanh hơn tôi tưởng. Quản lý chung cư nhắn trong nhóm rằng khu bên cạnh đang sửa đường, vô tình cắt đứt dây điện. Cả khu mất điện từ sáng sớm. Gia đình căn 802, gã đầu chọc cùng bố mẹ già, không chịu được cái nóng trong nhà, kéo nhau ra ngoài hành lang hóng mát. Tôi đứng từ xa, nhìn họ ngồi lải nhải chửi bới nhà bên cạnh, lòng thầm nghĩ, cảm ơn ông trời đã cho con cơ hội này. Tôi về nhà, mặc đồ bảo hộ, đeo khẩu trang chống độc, rồi hớn hở xách thùng phân vừa được giao đến. Mùi hôi từ thùng phân bốc lên nồng nặc, nhưng tôi không quan tâm, chỉ cần nghĩ đến cảnh gia đình hắn hưởng thu la tôi đủ vui rồi. Tôi bôi phân đầy lên cửa nhà căn 802, không chừa một kẽ hở nào. Những đôi giày họ để lung tung ngoài hành lang cũng được tôi USM một lớp phân dày đặc, đảm bảo họ sẽ có cảm giác dẫm trung thát sự khi bước vào. Xong việc, tôi đứng ngắm tác phẩm của mình, cười mãn nguyện. Đúng lúc ấy, thang máy kêu tinh một tiếng. Cả ba người nhà 802 bước ra, vừa đi vừa càu nhàu. Nhưng chưa kịp mở cửa, họ dừng khựng lại. Gã đầu chọc giơ tay định tra chìa khóa, rồi hét lên thất thanh, "Mẹ ơi, tay con dính phân." Hắn giơ bàn tay nhảy nhụa trước mặt bà mẹ, mặt nhăn nhó như sắp khóc. Bà lão nín thở, cố an ủi, "Con trai đừng sợ, thay giày rồi vào nhà rửa tay." Tôi đứng sau cánh cửa nhà mình, nhìn qua lỗ nhòm, suýt bật cười thành tiếng. Họ loay hoay mở cửa, rồi phát hiện cả đôi giày cũng đầy phân. Gã đầu chọc đạp mạnh vào cửa, chửi thề, "Đứa nào làm chuyện này? Tao mà bắt được, tao giết chết nó." Bà lão thì quay sang đập cửa nhà tôi, gào lên, "Đồ con khốn 801, là mày đúng không? Đồ mất dạy, vô nhân tính, mày sẽ chết không yên." Tôi không trả lời, chỉ lặng lẽ ghi âm lại toàn bộ màn chửi rủa ấy. Rồi tôi mở nhóm chat, đăng đoạn âm thanh lên kèm theo giọng điệu vô tội, "Bác à, sao vậy? Cháu không làm gì đâu, bác nhầm người rồi." Do gia đình họ vốn đã gây thù chuốc oán với quá nhiều người trong khu, danh tiếng tệ hại từ lâu nên chẳng ai tin lời họ. Cả nhóm chat đồng loạt đứng về phía tôi, còn tác quản lý chung cư vào yêu cầu xử lý. Quản lý sợ chuyện lớn, vội vàng lên hòa giải. Họ hỏi gia đình 802 xem có đắc tội với ai không, còn kể một câu chuyện tương tự ở khu bên cạnh, một gã đàn ông làm bụng cô gái to rồi bỏ trốn, nhà cô gái đến tận cửa đổ phân trả thù. Gã đầu chọc nghe xong thì lùi lại vài bước, mặt cắt không còn giọt máu. Tôi đứng sau cửa, cười thầm, chột dạ rồi à, nhưng muộn rồi. Không có bằng chứng rõ ràng, họ đành ngậm ngùi quay về nhà. Gã đầu chọc còn than thở,
Nhà hết nước rồi, phân này rửa không sạch đâu mẹ ơi. Đúng lúc đó, quản lý lại báo trong nhóm rằng đường nước cũng bị đứt, phải đến sáng mai mới sửa xong. Cả nhà họ không muốn tốn tiền thuê khách sạn, đành chịu đựng mùi hôi thối qua đêm. Tôi nằm trên giường, nghe tiếng họ cãi nhau văng vẳng qua tường, cảm giác chiến thắng chưa bao giờ ngọt ngào đến thế. Nhưng tôi biết, đây chỉ là khởi đầu. Loại người như gã đầu chọc không bao giờ biết dừng lại. Và tôi cũng vậy. Trò chơi này, tôi sẽ chơi đến cùng. Chương 3, tiếng nhạc định mệnh. Sau vụ phân bôi cửa, tôi tưởng gia đình căn 802 sẽ sợ mà im lặng một thời gian. Nhưng không, họ giống như đám ruồi nhặng, càng bị đuổi, càng bám dai hơn. Một tuần sau vụ đó, tôi bắt đầu nhận ra rằng sự yên bình trong căn hộ 801 của mình đã chính thức bị phá vỡ. Đêm nào cũng vậy, đúng 12 giờ khuya, tiếng động từ nhà bên cạnh lại vang lên, rõ mồn một qua bức tường mỏng dính ngăn cách phòng ngủ của tôi và căn 802. Đó không phải tiếng nói chuyện bình thường, mà là những âm thanh chỉ có trong mấy bộ phim không dành cho trẻ em. Tiếng giường kêu cọt kẹt, tiếng thở gấp gáp của gã đầu chọc và giọng nịnh nọt của vợ hắn vang lên không ngừng. Chồng ơi, anh mạnh mẽ quá, giỏi quá. Cô ả rên rỉ, còn gã thì cười đắc ý. Đúng rồi, tao là đàn ông đích thực, không như con nhỏ 801 chỉ biết ghen tị. Tôi nằm trên giường, tay nắm chặt chăn, vừa giận vừa buồn cười. Họ cố tình làm lớn tiếng, sát tường, như thể muốn khiêu khích tôi. Tôi không phải kiểu người dễ bị khuất phục bởi mấy trò rẻ tiền như thế này. Đêm đầu tiên, tôi đeo tai nghe, cố ngủ để giữ sức đi làm. Nhưng đến đêm thứ 3, tôi chịu hết nổi. Được lắm, nếu họ muốn chơi, tôi sẽ chơi lại, nhưng theo cách của tôi. Tôi lục tủ, lôi ra dàn loa siêu trầm mà chủ nhà trước để lại, cùng với cái vung nồi inox sáng bóng. Lúc mua nhà, tôi còn thắc mắc ai lại để lại mấy thứ kỳ lạ này, nhưng giờ thì tôi cảm ơn họ từ tận đáy lòng. Đây chính là vũ khí cứu tinh của tôi. Tôi kết nối loa qua Bluetooth, ép chặt vung nồi vào tường, rồi mở bài Lost Rivers, một bản nhạc điện tử với tiếng bass trầm mạnh mẽ và giọng nữ ca sĩ vang lên đầy uy lực. Âm lượng được vặn hết cỡ, tiếng nhạc át hẳn những âm thanh ghê tởm từ bên kia. Chỉ vài giây sau, tôi nghe thấy tiếng hét hoảng loạn của vợ gã đầu chọc. Chồng ơi, có ma. Em nghe thấy tiếng phụ nữ kêu thảm thiết. Gã gầm lên, vợ à, nói to lên, át tiếng cô ta đi. Nhưng tiếng nhạc càng lúc càng dồn dập, mạnh mẽ đến mức tôi cảm nhận được cả bức tường rung lên. Bên kia im bặt một lúc, rồi gã đầu chọc đập mạnh vào tường, chửi thề, đồ con khốn 801, nửa đêm mày mở nhạc cái gì? Muốn chết hả? Tôi nhếch môi, đáp lại qua tường, các người nói nhỏ lại thì tôi sẽ không làm ồn nữa. Đơn giản thế thôi. Thật ra không phải tôi sợ, chỉ là hôm sau còn phải đi làm, tôi không muốn mất sức đôi co với loại rác rưởi này. Nhưng gã đầu chọc không phải người biết dừng lại. Hắn cười khẩy, giọng đê tiện, mày là con đàn bà cô đơn, nửa đêm chắc tủi thân lắm nhỉ? Muốn nhập hội với bọn tao không? Tôi sững người vài giây, không ngờ hắn lại trơ trẽn đến mức nói mấy lời đồi bại ngay trước mặt vợ mình. Đúng rồi đấy, đồ đầu chọc, tôi gằn giọng, tôi sợ chết khiếp luôn. Chẳng lẽ anh không sợ con dao trắng vào, con dao đỏ ra, biến chuyện vui thành chuyện buồn sao? Hắn cười lớn, như thể vừa nghe chuyện hài, tao thích cảm giác mạnh đấy, sao nào? Con trai tao khỏe mạnh, không dễ chết được đâu. Nào, vợ, tiếp tục thôi. Tiếng động lại bắt đầu, kèm theo những cú đập tường đầy thách thức. Hắn còn hét lớn, chỉ biết nghe lén thôi, ghen tị mà không làm gì được hả? Tôi nghiến răng, cảm giác nhục nhã xen lẫn tức giận trào lên. Được lắm, nếu hắn muốn chiến, tôi sẽ cho hắn một trận không thể quên. Tôi lấy điện thoại, ghi âm lại toàn bộ đoạn đối thoại bệnh hoạn ấy, rồi đăng thẳng lên nhóm chat chung cư. Đồng thời, tôi bật loa lên tối đa, mang túi xách và rời khỏi nhà, đặt phòng khách sạn để nghỉ ngơi. Tôi không tin rằng trong tiếng nhạc ghê rợn của Lost Rivers, hắn còn có thể tiếp tục hành sự. Nhưng điều tôi không ngờ tới là báo ứng lại đến nhanh hơn tôi tưởng. Một tuần sau, gã đầu chọc nhắn vào nhóm chat, giọng điệu như muốn ăn tươi nuốt sống tôi. 801, mày đã giết chết con tao. Vợ tao sẻ thai vì bài nhạc chết tiệt của mày. Đền tao căn nhà ngay. Hắn còn đăng lên một tờ giấy chứng nhận từ bệnh viện, ghi rõ rằng nguyên nhân sẻ thai là do quan hệ quá mức và va chạm mạnh trong suốt một tuần. Nhưng thay vì nhận lỗi, hắn đổ hết tội cho tôi, bảo rằng tiếng nhạc kích thích khiến họ không kiềm chế được. Tôi đọc mà không nhịn được cười. Loại người gì mà ngu dốt đến mức này? Tôi đáp lại ngay trên nhóm, tai anh chắc đặc biệt lắm nhỉ, nghe nhạc mà cũng lên cơn thú tính được à? Rồi tôi đăng bằng chứng, giấy đi công tác ở thành phố A cả tuần, hóa đơn khách sạn và đoạn video trích xuất từ camera trước cửa nhà. Trong video, tôi không hề xuất hiện, nhưng gã đầu chọc thì liên tục đứng trước cửa nhà tôi, chửi bới và đấm đá như một thằng điên. Nhờ đó, cả nhóm chat quay sang ủng hộ tôi. Chị chủ căn 401 nhắn, năm nào cũng có chuyện lạ, nhưng drama cung đấu thế này thì lần đầu tôi thấy. Anh chủ căn 301 thêm vào, bảo người ta đừng làm, cứ cố làm, tự giết con mình, đây là báo ứng rồi. Chị luật sư căn 503 thì nghiêm túc hơn, tôi là luật sư, cảnh cáo 801, hành động của anh là tống tiền. 802, nếu cần kiện, tôi hỗ trợ cô miễn phí. Gã đầu chọc không chịu nổi, gào lên trong nhóm, chúng mày chờ đấy, khu này rồi sẽ thối nát, chuột và rắn cùng một ổ, tao sẽ gọi cảnh sát bắt hết chúng mày. Tôi nhếch môi, gõ lại, ra đây đi, tôi đã báo cảnh sát rồi. Không ra là cháu nội đấy. Hắn muốn chơi lớn.
Được, tôi sẽ cho hắn thấy ai mới là người cười cuối cùng. Cảnh sát đến ngay sau đó, cùng với hội bảo vệ giáo dục phụ nữ. Tôi đứng đó, tay khoanh trước ngực, nhìn gã đầu chọc bị áp giải đi mà lòng nhẹ nhõm lạ thường. Tiếng nhạc Lost Rivers đêm ấy không chỉ là một trò trả thù, nó đã trở thành định mệnh của hắn. Chương 4, lễ siêu thoát đầy âm nhạc. Sau khi cảnh sát và hội bảo vệ giáo dục phụ nữ rời đi, tôi tưởng gia đình căn 802 sẽ biết sợ mà co vòi lại. Gã đầu chọc bị cảnh cáo, vợ hắn thì vừa mất đứa con trong bụng, còn tôi thì được cả khu chung cư ủng hộ. Mọi thứ dường như đã nghiêng về phía tôi, nhưng tôi nhầm. Loại người như họ không bao giờ biết từ bỏ, mà chỉ càng trở nên điên cuồng hơn khi bị dồn vào đường cùng. Tối hôm đó, tôi quyết định không để họ có cơ hội ngóc đầu lên lần nữa. Tôi đi chợ hải sản gần nhà, lùng sục trong đống đồ cũ để tìm 2 chiếc loa Nokia cũ kỹ nhưng vẫn còn hoạt động tốt. Ông chú bán hàng nhìn tôi, cười khẩy, cô mua loa này làm gì? Giờ ai còn dùng mấy thứ của lỗ sĩ này nữa? Tôi nhếch môi, đáp, dùng để dạy đời người ta, chú ạ. Ông chú gật gù, không hỏi thêm, còn giảm giá cho tôi vì nhìn cô có vẻ là người thú vị. Về đến nhà, tôi dán chặt 2 chiếc loa lên bức tường ngăn cách với căn 802 bằng keo 502, hướng thẳng loa về phía cửa nhà họ. Tôi kết nối điện thoại, chọn một bài nhạc tang lễ truyền thống, loại nhạc mà chỉ cần nghe vài giây thôi là đã thấy lạnh sống lưng. Để thể hiện thiện chí, tôi nhắn vào nhóm chat chung cư, tôi xin gửi lời chúc đến gia đình 802, mong linh hồn đứa bé sớm siêu thoát. Nhạc này là để tiễn đưa, mọi người thông cảm nếu hơi ồn nhé. Gửi xong, tôi nhấn nút play, âm lượng vặn hết cỡ. Tiếng nhạc tang lễ vang lên, trầm buồn và ghê rợn, lan tỏa khắp hành lang tầng 8. Tôi ngồi trong phòng, nhấm nháp một tách trà nóng, tưởng tượng cảnh gia đình bên kia đang hoảng loạn. Quả nhiên, chưa đầy 5 phút sau, cửa nhà 802 bật mở. Gã đầu chọc và vợ hắn lao ra, tay đập vào loa nhưng không tài nào gỡ được vì lớp keo quá chắc. Hắn quay sang đập cửa nhà tôi, gào lên, đồ con khốn, mày muốn chết hả? Tắt cái nhạc này ngay, không tao đập nát nhà mày. Tôi đứng sau cửa, nhìn qua lỗ nhòm, nhếch môi cười. Ôi chao, tôi sợ quá cơ, tôi đáp lại, giọng tỉnh bơ, nhưng không mở cửa. Hắn càng đập mạnh hơn, còn vợ hắn thì hét lên, mày cứ chờ đấy, đời mày không bao giờ có ngày lành. Tiếng loa vẫn đều đặn phát nhạc, át đi mọi âm thanh chửi bới của họ. Tôi ghi âm lại toàn bộ, rồi đăng lên nhóm chat với dòng caption ngắn gọn, họ không thích lễ siêu thoát tôi làm cho con họ, mọi người xem nên làm sao đây. Cả nhóm chat bùng nổ. Chị chủ căn 603 nhắn, cô 801 tốt bụng thế mà họ còn không biết ơn, đúng là không có nhân tính. Anh chủ căn 301 thêm vào, nhạc này hay đấy. Tôi thấy cảm động thay cho đứa bé. Thậm chí chị luật sư 503 còn tác quản lý chung cư, đề nghị xử lý nhà 802, họ lại gây rối rồi. Không một ai đứng về phía họ. Gã đầu chọc nhắn vài dòng chửi bới trong nhóm, nhưng lập tức bị mọi người đáp không thương tiếc. Tôi ngồi trong nhà, nghe tiếng họ cãi nhau văng vẳng qua tường, cảm giác chiến thắng ngọt ngào hơn bao giờ hết. Nhưng tôi không dừng lại ở đó. Tôi để 2 chiếc loa chạy liên tục 7 ngày 7 đêm, vừa đủ để làm một lễ siêu thoát trọn vẹn cho đứa bé đáng thương mà họ tự tay hại chết. Đêm nào tôi cũng ngủ ngon lành trong tiếng nhạc tang lễ, còn gia đình 802 thì sống trong ác mộng. Có lần tôi nghe vợ gã đầu chọc khóc lóc, chồng ơi, em sợ ma, tắt cái này đi được không? Gã gầm lên, tao làm gì được, con khốn 801 nó dán chặt rồi. Đến ngày thứ 7, khi bài nhạc cuối cùng kết thúc, tôi gỡ loa xuống, cất vào tủ, rồi đứng trước gương mỉm cười với chính mình. Đám khốn nạn các người tưởng chơi tôi dễ à, tôi thì thầm. Tầng 8 trở lại yên bình, ít nhất là trong một thời gian. Gia đình 802 không còn dám ho he gì nữa, có lẽ vì họ đã kiệt sức sau 7 ngày sống trong tiếng nhạc ma mị ấy. Nhưng tôi biết, sự yên bình này chỉ là tạm thời. Loại người như họ, một khi đã mang thù, sẽ không bao giờ từ bỏ ý định trả đũa. Và tôi cũng vậy. Tôi không sợ họ, tôi chỉ đang chờ xem họ sẽ giở trò gì tiếp theo, để tôi có cơ hội tung đòn kết liễu. Chương 5, đòn hồi mã thương. Sau 7 ngày nhạc tang lễ, tầng 8 tạm thời yên bình như mặt hồ mùa thu. Gia đình căn 802 không còn dám ho he, có lẽ vì họ đã kiệt sức hoặc đang âm thầm tìm cách trả thù. Tôi không ngây thơ đến mức nghĩ rằng họ sẽ buông tha tôi mãi mãi. Nhưng tôi cũng chẳng bận tâm, tôi đã sẵn sàng cho bất kỳ trò bẩn thỉu nào họ dám dở ra. Một buổi sáng cuối tuần, tôi đi đổ rác như thường lệ. Đôi giày cao gót trong suốt kêu lộc cộc trên sàn hành lang, ánh nắng chiếu qua làm chúng lấp lánh như pha lê. Tôi vừa đặt túi rác xuống thì bắt gặp một người phụ nữ gầy gò, da đen nhẻm, bụng đã to lùm lùm vì mang thai. Cô ta đang cúi xuống nhặt bìa cứng từ thùng rác, đôi tay gầy guộc run run ôm một túi lớn. Nhìn cô ta khổ sở như vậy, tôi động lòng, bèn đưa hết chỗ hộp giấy mình định vứt cho cô, "Chị cầm đi, tôi không cần." Cô ta ngẩng lên, ánh mắt lướt qua đôi giày của tôi, rồi dừng lại lâu hơn bình thường. Tôi cười hỏi, "Nếu chị thích, tôi gửi link mua cho." Nhưng cô ta lập tức lắc đầu, giọng đầy khinh bỉ, "Chồng tôi nói rồi, giày này chỉ có loại phụ nữ rẻ tiền mới đi." Tôi sững người, cảm giác như vừa bị tạt một gáo nước lạnh vào mặt. Tôi hít sâu mấy hơi, cố nén cơn giận. Trước giờ tôi tưởng cô ta là người đáng thương, hóa ra chẳng ai trong cái khu này tử tế cả. Cô ta nhận ra mình lỡ lời, vội ôm đống bìa cứng quay đi. Nhưng tôi không để cô ta thoát dễ dàng thế. Nếu chồng chị không đến đó, sao lại biết được?
Tôi lạnh lùng hỏi. Cô ta quay phát lại, gào lên, không được nói xấu chồng tôi. Tôi có chồng đẹp trai, cô ghen tị đúng không? Tôi nhếch môi, nhớ lại gã đầu chọc gần đây hay ăn diện bóng bẩy, còn đội cả tóc giả đắt tiền. Một ý tưởng lóe lên trong đầu. Tôi nắm tay cô ta, cười nhạt, đúng rồi, tôi ghen tị thật, nhất là khi anh ấy đội tóc giả, trông quyến rũ quá. Chị vào nhà đi, tôi sẽ gọi chị là chị cả. Khi có kết quả với chồng chị rồi, chị vẫn là chị lớn nhất. Cô ta sững sờ, giật tay ra, lật đật chạy vào nhà. Tôi đứng đó, cười thầm. Quả nhiên, buổi chiều hôm ấy, tôi nghe tiếng cãi nhau inh ỏi từ căn 802. Cô vứt tóc giả của tôi đi, sao không vứt luôn não cô đi? Gã đầu chọc gầm lên. Vợ hắn khóc lóc, chồng ơi, em chỉ muốn bảo vệ gia đình thôi. Tôi không tận mắt chứng kiến, nhưng chỉ cần tưởng tượng cảnh gã đầu chọc tức điên vì mất bộ tóc giả yêu quý là tôi đã thấy hả hê rồi. Nhưng đó chỉ là màn khởi đầu. Vài ngày sau, mọi thứ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát. Điện thoại tôi liên tục nhận những cuộc gọi lạ từ các số máy tỉnh lẻ. Ban đầu tôi nghĩ là mấy cuộc mời vay nợ nên không bắt máy. Nhưng rồi những gói hàng kỳ lạ bắt đầu xuất hiện trước cửa nhà, bên trong toàn đồ lót rẻ tiền và mấy món đồ nhạy cảm mà tôi chẳng bao giờ đặt. Tôi mở tin nhắn, hàng loạt lời rủ rê một đêm hiện lên, thậm chí có cả ảnh của tôi, một bức ảnh nóng được ghép bằng AI, kèm chú thích, gia nhập nhóm để nhận ưu đãi đặc biệt. Tôi nghiến răng, tay run run cầm điện thoại, không cần đoán cũng biết ai đứng sau chuyện này. Gã đầu chọc, hắn không chỉ muốn bôi nhọ tôi, mà còn biến tôi thành trò cười cho cả thế giới. Nhưng lần này, tôi không đơn độc. Tiểu Chi, cô bạn thân của tôi, một võ sư taekwondo từ Bắc Kinh, vừa về thăm nhà sau thời gian dài bôn ba. Tôi kể hết mọi chuyện cho cô ấy, từ vụ phân bôi cửa đến tiếng nhạc tang lễ. Tiểu Chi nghe xong, đôi mắt sáng rực, loại rác rưởi này mà cũng dám động đến cậu. Được, để tớ xử lý. Cô ấy mở laptop, gõ hàng loạt mã lệnh mà tôi chẳng hiểu nổi. Chỉ vài phút sau, màn hình hiện lên địa chỉ đăng ký của một trang web đen, chính là căn 802, tầng 8 khu chung cư của tôi. Trang web ấy đầy rẫy những bức ảnh ghép của tôi, kèm theo mục nạp tiền, nhận số điện thoại hotgirl 599 đồng. Nhận địa chỉ nhà 2999 đồng. Tôi nhìn mà máu dồn lên não. Gã đầu chọc không chỉ trả thù, hắn còn kiếm tiền từ tôi, biến tôi thành món hàng cho đám bệnh hoạn ngoài kia. Tiểu Chi nắm tay tôi, giọng trầm xuống, bình tĩnh. Muốn ra tay thì phải đánh thật mạnh, không chỉ một mình hắn, mà cả cái tổ chức này nữa. Cô ấy xách về một túi gạch, hạ giọng nói, lát nữa đừng cản tớ nhé. Tớ ở Bắc Kinh bị công việc hành hạ đến phát điên, giờ có cơ hội xả stress, nhất định phải chơi chết chúng. Tôi gật đầu, nhắn ngay cho anh cảnh sát quen biết, anh bạn, cùng chỗ cũ, 3 sao tưởng thưởng, có muốn không? Anh ấy trả lời ngay, đã lên đường. Chúng tôi đứng trước cửa căn 802, sẵn sàng cho đòn hồi mã thương cuối cùng. Tôi gõ cửa, Tiểu Chi cầm viên gạch đập mạnh vào cánh cửa gỗ. Gã đầu chọc mở cửa, thấy cảnh tượng ấy thì hoảng hốt, chạy vào bếp lấy con dao lớn, định lao ra chém chúng tôi. Tiểu Chi bước lên chắn trước mặt tôi, chìa cổ ra, cười khẩy, nào, chém đi. Không bổ đôi được thì mày sống mấy chục năm uổng phí rồi. Gã sững lại, nhưng cơn điên đã át lý trí. Hắn giơ dao lên, định chém xuống. Tôi đứng sau, tim đập thình thịch, nhưng không phải vì sợ, mà vì tôi biết, lần này, hắn đã tự đào mồ chôn chính mình. Chương 6, chiến thắng thuộc về phụ nữ. Khoảnh khắc gã đầu chọc giơ con dao lên, thời gian như chậm lại. Tôi đứng sau Tiểu Chi, tim đập thình thịch, nhưng không phải vì sợ hãi, mà vì tôi biết đây là giây phút định đoạt tất cả. Tiểu Chi, với bản lĩnh của một võ sư taekwondo, không hề nao núng. Cô ấy nhìn thẳng vào mắt gã, cười khẩy, chém đi. Không bổ đôi được thì mày sống mấy chục năm uổng phí rồi. Gã sững người, tay run run, nhưng cơn điên đã lấn át lý trí. Hắn gầm lên, vung dao xuống. Ngay lúc đó, bà lão, mẹ gã, lao ra từ trong nhà, ôm chặt lấy ông chồng già, hét lên, mấy con đàn bà mất nết, chờ đấy mà xem ông xử lý chúng mày. Tôi nhếch môi, đáp lại, được thôi, tôi sẽ ngồi đây đợi ông xử lý. Làm nhanh chút, tôi sợ đợi đến khi ông xuống lỗ mất. Tiểu Chi cầm viên gạch trong tay, bẻ đôi ngay trước mặt họ, tiếng giờ ACKHO khóc vang lên như lời cảnh cáo. Gã đầu chọc trợn mắt, hoảng hốt lùi lại. Nào, đến đây chơi đi. Tiểu Chi vẫy tay, vừa nói vừa bẻ thêm một viên gạch nữa. Chưa kịp định thần, gã đầu chọc lao ra khỏi phòng ngủ, mắt còn ngái ngủ nhưng miệng thì bẩn thỉu như thường lệ. Hai con khốn, dám đến tận nhà tao. Tôi không kiềm được nữa, bao nhiêu thù hận dồn nén từ những ngày qua trào lên như sóng dữ. Tôi xông tới, lôi hắn vào nhà vệ sinh, ấn đầu xuống bồn cầu. Mày thích bẩn lắm mà, để tao rửa cái mồm thối của mày cho sạch. Hắn giãy giụa, tay vung loạn xạ, miệng ú ớ phát ra những tiếng ực. Oẹ, ghê tởm. Bà lão đập cửa ầm ầm bên ngoài, gào lên, mày làm gì con tao? Mở cửa ra. Tôi cười lớn, đáp, mở cái gì mà mở? Tao đang quyến rũ nó đây. Rồi tôi mở cửa, cố tình lắc lư mái tóc xoăn, khiêu khích bà ta, trước khi đóng sầm lại, kẹp luôn ngón tay bà lão khiến bà hét lên thảm thiết. Họ thích bịa chuyện, đổ oan cho tôi. Được, tôi sẽ cho họ thấy tôi bịa chui yên giới thế nào. Tôi ngồi xổm trước gã đầu chọc, nhếch môi cười, kéo toạc cổ áo, xé rối tóc, thoa son đỏ lên môi,
rồi bất ngờ tung một cú đá thẳng vào hạ bộ hắn. Hắn hét lên, ôm chặt lấy chỗ đau, mặt nhăn nhó như sắp chết. Tôi hét lớn, lao ra khỏi cửa, đồ biến thái, cứu tôi với. Đúng lúc đó, anh cảnh sát quen biết xuất hiện. Tôi lao vào lòng anh, nức nở, trời cao đất rộng, cứu dân nữ với. Tiểu Chi thêm dầu vào lửa, hắn quấy rối chúng tôi, còn cầm dao định chém nữa. Bà lão đứng ngoài gào lên, cảnh sát, là cô ta quyến rũ chồng tôi có bằng chứng. Tôi ngừng khóc, ngẩng đầu nhìn bà ta, đừng nói bừa. Có bằng chứng thì đưa ra đây, không thì con cháu bà sinh ra không có hậu môn nhé. Ông bà già hoảng hốt, giục bà ta lấy bằng chứng. Gã đầu chọc trong nhà vệ sinh nháy mắt ngăn cản, nhưng bà ta không thấy, thao thao kể về trang web đen của chồng mình. Tôi cười thầm, đúng là không biết gì mới đáng sợ. Bà ta đắc ý mở laptop của gã đầu chọc, khoe bằng chun grang tôi là gái. Nhưng thứ bà ta đưa ra không phải là đòn đánh ngược tôi, mà là tấm vé đưa chồng mình vào tù. Gã đầu chọc lao tới định cướp laptop, nhưng Tiểu Chi nhanh tay đập một viên gạch vào đầu hắn, khiến hắn ngất xỉu. Cảnh sát, bằng chứng đây rồi, tôi hét lên, giơ tay tát bà lão 2 cái thật mạnh. Đánh tôi đang mang thai đấy, bà ta gào lên. Thế vẫn chưa đủ, tôi đáp, hả hê nhìn vẻ mặt đờ đẫn của bà. Anh cảnh sát nghiêm mặt, yêu cầu cả gia đình 802 về đồn để điều tra. 20 ngày sau, tòa án ra phán quyết, gã đầu chọc lĩnh án 10 năm tù, phạt tiền 15 vạn vì tội phát tán văn hóa phẩm đồi trụy và tống tiền. Nhà họ phải bán căn 802 để đền bù tổn thất tinh thần cho tôi. Số tiền đó, tôi quyên góp hết cho Hội Bảo vệ Phụ nữ và Giáo dục Giới tính. Lần cuối tôi gặp gã đầu chọc là trên TV, trong một chương trình địa phương. Hắn đeo còng tay, khóc lóc xin lỗi, hứa sẽ không bôi nhọ phụ nữ nữa. Bà vợ hắn thì kéo vali rời đi, liếc tôi một cái đầy căm hận. Ông bà già đến cầu xin tôi giảm án cho con trai, nhưng tôi từ chối thẳng thừng, con trai hai người phạm tội, không phải phạm lỗi. Tội ác thì không thể tha thứ. Tầng 8 lưu giữ quá nhiều ký ức tồi tệ, nên tôi quyết định bán căn 801. Tiểu Chi cũng rời Bắc Kinh, cùng tôi mua 2 căn hộ đối diện nhau ở một khu mới. Nhờ vụ việc này, chúng tôi triệt phá được một đường dây phim đen lớn, được thị trưởng trao bằng khen. Tôi chuẩn bị bài phát biểu, đứng trước gương, đi đôi giày cao gót trong suốt, từng bước vững chãi bước lên bục. Từ nhỏ đến lớn, phụ nữ luôn phải chịu ánh mắt xấu xa và sự quấy rối từ một số đàn ông. Khi bạn lên tiếng, họ bảo bạn nhạy cảm, bảo bạn chịu đựng. Nhưng tôi muốn nói, nếu bạn thấy không ổn, đó chính là quấy rối, đó chính là tội phạm. Đừng nhượng bộ, đừng thỏa hiệp. Sự yếu đuối chỉ khiến họ thêm ngạo mạn. Tôi mặc đôi giày này vì nó đẹp, vì tôi thích, không phải để ai bôi nhọ hay gà nhãn. Phụ nữ chúng ta có quyền sống đúng với bản thân, làm điều mình muốn, đạt được ước mơ mình khao khát. Vì chúng ta đúng đắn và chúng ta sẽ chiến thắng. Phụ nữ nhất định có thể chiến thắng. Tôi bước xuống, tiếng vỗ tay vang dội phía sau. Gió thổi qua, đôi giày cao gót trong suốt lấp lánh dưới nắng, như minh chứng cho hành trình tôi đã đi qua, đầy gai góc nhưng cũng đầy kiêu hãnh. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện đôi giày cao gót trong suốt đã khép lại với chiến thắng thuộc về lòng kiên cường và sự thật. Nhưng bạn nghĩ sao? Liệu đôi giày ấy có còn mang theo những drama khác trong tương lai? Đừng quên để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận, nhấn like và subscribe kênh Gina kể chuyện để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Gina xin chào và hẹn gặp lại các bạn.